cái miếng rong biển to. Khắm vãi luôn. Thịt này nó không bị quắt quá. Ui. Ui. Đây. Ngon. Ui. Làm sao mà chín được trong 1 phút. Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục ở nhà ăn cả thế giới. Và nếu như năm ngoái thì Ninh đã từng review cái lẩu tự sôi cho mọi người rồi. Và sau đấy thì một loạt các hiệu ứng tự sôi. Thì ngày hôm nay, lâu lắm rồi mình quay trở lại với một clip ăn đồ tự sôi. Thì chúng ta sẽ cùng khám phá 2 loại mà Ninh nghĩ là cũng khá là đáng review ấy. Mình chưa ăn thử bao giờ nhưng mà thấy thứ nhất là về cái giá cả, và thứ hai là về cái trọng lượng của những cái hộp này. Ninh nghĩ là sẽ có khá là nhiều điều để chúng ta có thể khám phá. Đầu tiên, đây là một hộp mì ramen tự sôi. Rất nặng luôn. Hộp này phải nặng đến hơn 500g. Và hộp này là cơm và lẩu tự sôi. Nào, đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh và follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating để chúng ta bắt đầu clip ngày hôm nay nhé. Hold up. Đầu tiên thì chúng ta sẽ review cái hộp lẩu tự sôi này. Ở trong đây thì sẽ có một ngăn có cơm nữa. Và Ninh mua cái loại hộp này tại vì Ninh không biết là có cơm ở trong lẩu thì khi mà nó sôi lên thì nó sẽ như thế nào. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng khám phá cái hộp này nhá. Hộp này thì có trọng lượng là 435g, tức là nó rất là nặng đấy, gần nửa cân. Nhìn cái bao bì này thì mặc dù nó không phải là hình thật nhưng mà nó khá là hấp dẫn mọi người ạ. Phía bên này là các cái thành phần, tuy nhiên thì mình không dịch được tiếng Trung. Quái vật, dưa hấu, nhà có chó giữ mọi người đừng sợ. Và khi mà bỏ cái nắp này ra thì ở phía dưới này sẽ có một hộp màu đỏ như này. Phía bên trên sẽ có một cái lỗ để khi mà các bạn đóng nắp vào nó sẽ có thể bốc được cái khói ra khỏi cái hộp này. Mùi rất là đồ hộp. Trong đây thì sẽ có từng cái gói như này, nó sẽ không in cái hình. Nhưng mà mình cũng đang không biết là trong đây sẽ có những cái gói gì mọi người ạ. Đó, đây là đồ cho bên ngăn lẩu này. Bên này là gói gạo. Ui, nguyên gói gạo xong cho nước lạnh vào xong nó sôi lên mà trong mấy phút chúng ta có thể ăn được á. Nấu cơm thấy nhanh hơn cả cơm ở trong nồi rồi. Với cả Ninh nhìn thấy ở trên đây có một cái môi mà nó bốc lửa lên thì Ninh nghĩ những cái đồ ăn ở trong hộp lẩu tự sôi này sẽ khá là cay. Và phía dưới này, ngoại trừ cái gói mà chúng ta có thể làm cho nó sôi lên, vẫn còn một gói miến này, xúc xích này, thìa, dĩa. Đó. Nếu mà bạn nào đã từng xem cái clip Ninh review lẩu tự sôi rồi sẽ biết tất cả những cái này rồi. Bây giờ thì việc đầu tiên của chúng ta sẽ là khám phá xem trong đây có những cái gì để cho vào đây nhá. Đây, ra đây mọi người này. Khắm vãi luôn. Đấy. Khắm mà mọi người ơi, khắm lắm. Đầu tiên Ninh sẽ cho cái gói miến này vào trước. Miến hay mì ấy? Miến. Mì mọi người ạ. Tiếp theo thì đây sẽ là một cái gói rau củ mọi người. Trong đây có măng, có mộc nhĩ, có rong biển, các thứ. Mình cũng sẽ cho vào đây luôn. Tiếp theo thì đây sẽ là một cái gói gì đó. Đây là cái gì? Lưỡi vịt à? Đây mọi người ạ. Gói này chắc là gói thịt để thơm lắm. Ui, đúng cái mùi gia vị mà hay được ăn ở trong mấy cái tự sôi rồi mọi người ạ. Còn đây thì chắc là cái gói ớt rồi, gói gia vị lẩu ấy mọi người. Ăn hết không ta? Lần trước cái hộp lẩu tự sôi là Ninh cho có một nửa thôi. Tiếp theo thì Ninh sẽ cho xúc xích vào mọi người ạ. À, thật ra có cái cách này để các bạn có thể chia đôi một cái xúc xích thành 2 cái xúc xích khá là hay. Này. Đó, đây mọi người ạ, cái xúc xích này khá là to đấy. Đấy, xúc xích này. Thế này thì khác gì một bát cơm với cả một bát canh. Canh xong có gia vị. Đây, nó là gạo thật luôn ý mọi người. Ui, làm sao mà chín được trong 1 phút. Và đây chính là cái khay lẩu nướng tự sôi của mình mọi người ạ. Thật ra thì khi mà bóc ra thì cũng hơi thất vọng, nghĩ là sẽ có nhiều đồ ăn. Tại vì nó nặng thế cơ mà. Đó, thìa, đũa và giấy ăn. Đây là cái gói tự sôi của người ta này. Bây giờ mình chỉ cần cho nước vào đây là nó có thể sôi được rồi. Tuy nhiên thì chúng ta phải cho nước vào đây trước. Và ở trong hướng dẫn mình có đọc được trên đây mà tự hiểu theo nghĩa tiếng Trung ấy, thì mình chỉ cần cho ngập hơn gạo 1cm nước thôi. Đây, mình sẽ cho nước lọc vào này. Bên này thì mình sẽ cho ngập 1cm trên mặt gạo. Làm sao có thể chín được nhỉ? Mọi người ạ, Ninh vừa mới xem lại thì chúng ta phải đợi 15 phút cơ, chứ không phải là xem lại trong hướng dẫn của Trang này 15 phút cơ, chứ không phải là đợi mấy phút đâu. Mình cho vào đây khoảng 120ml. Đấy, mọi người thấy không?
Wow. Các bạn nên nhớ là trong đây đang có một cái hỗn hợp nước nó rất là sôi, nên là đừng có bưng đi lung tung, tại vì là nó sẽ rất dễ bị bỏng. Và thứ hai là đừng như Ninh là đợi cho nó bốc khói rồi mới đặt vào, mà hãy cho nó vào từ cái lúc mà nó còn chưa sôi, chưa nở ra cái túi đấy, thì như vậy sẽ an toàn hơn cho mọi người. Và bây giờ trong lúc chờ đợi thì mình cũng có order thêm một cái nước này nữa ở cái shop đấy, đó chính là nước lê. Tất cả những cái sản phẩm này thì mình sẽ để một cái link ở phía dưới phần description box cho các bạn để có thể vào tham khảo và mua những cái sản phẩm nhé. Thơm quá. Đã. Nhưng mà cái nước này hơi ngọt mọi người ạ. Mọi người có thể cho thêm một chút cái nước lọc mix cùng vào thì nó sẽ đỡ bị ngọt hơn. Mọi người ơi, Ninh đợi khoảng 10 phút thì ở trên đây nó bắt đầu bốc cột khói khá là nghi ngút rồi. Không biết là trong cam thì có nhìn thấy được không. Và quan trọng là đây, sờ cái viền này nó rất là nóng. Cảm giác như cái hộp này thì bởi vì cái giá nó có khoảng hơn 80.000, 84.000 thì nó rẻ hơn cái hộp mà 130, 140 mà Ninh đã từng review. Nên là cái nhựa này nó cũng không tốt bằng. Cái nhựa kia thì cảm giác nó dày dặn hơn nên là sờ nó đỡ nóng. Cho bây giờ 10 phút ở đây đã bùng cháy rồi. Thì Ninh tin là tí nữa mở ra thì khói nó sẽ bốc lên và cơm này nó không biết nó chín như nào. Ninh đang khá là thắc mắc về cái gạo này luôn ý, không hiểu là nó chín kiểu gì. Ok, Ninh đã quay trở lại sau 17 phút và bây giờ thì mình sẽ mở ra xem tình trạng bên đấy nó như thế nào. Đó, là để bác sĩ Ninh khám cho bạn nhé. Các bạn nhìn được không? Ninh đang không nhìn được cái phía bên trong nó như thế nào. Ta-da! Cái gạo này nhá mọi người, cái gạo này nó đã nở rồi này, nhưng mà sao bên này nó không nóng lên nhỉ? Nó có nóng mà nó không sôi như kiểu lần trước mà Ninh ăn ấy. Cái gạo nó đã thành cái hạt gạo như này rồi, nở chín mà nở to luôn rồi. Đây, và bốc khói luôn này, nhìn thấy không? Nhưng mà Ninh không biết tại sao bên này nó lại không sôi. Ninh sẽ thử đảo nó lên xong. Không, cũng bốc khói đấy, nó chỉ nóng ở dưới thôi. Ngửi cái mùi này thèm quá. Ninh sẽ thử cái cơm này trước đi, xem nếu mà ăn cơm không thì nó sẽ như thế nào nhé mọi người nhé. Mời mọi người ăn cơm lẩu tự sôi 2 trong 1 với Ninh nhé. Dẻo luôn. Ninh nghĩ là bởi vì cái gạo này họ đã ngâm trước khá là lâu rồi, ăn dẻo lắm. Nhưng mà tất nhiên thì nó sẽ không thể ngon được như cái cơm mà mình hay nấu ở trong cái nồi hoặc là do gạo nhà mình ngon, nhưng mà cái này ăn cũng được đấy. Nó dẻo. Rồi, Ninh sẽ thử một thìa nước. Ui, nóng luôn. Ngứa hết cả đầu. Cái nước bên này đậm đà mọi người ạ. Nhìn màu sắc thì bắt mắt và nước thì rất là đậm đà. Nó vừa có cay, hơi tê tê một chút, hơi ngọt nữa. Được, cái nước này ok. Nói chung là Ninh ăn đồ ở Trung Quốc mà nhất, đặc biệt là những cái đồ mà lẩu liếc mà kiểu có những cái gia vị như này, không bao giờ cảm thấy cái nước này nó nhạt hay nó gì cả, nó rất là ngon luôn. À chết rồi, Ninh còn quên cái gói này mọi người. Nhắc đến măng. Trong đây nó còn có một cái gói đồ này nữa, nó bảo là cho vào sau cùng. Đây là củ cải à hay cái gì? Bắp cải à? Mình sẽ trộn vào. Đây cái miếng rong biển to. Ở đây là củ sen này. Cái mì này mọi người chín luôn rồi. Cái phần dầu ớt nó hơi nhiều. Cay quá. Các bạn đừng hút dầu ớt mà hút như là ăn mì bình thường nhá. Phải từ tốn thôi mọi người ạ. Nói chung là với cái hộp này Ninh nghĩ là Ninh sẽ thích cái phần bên lẩu hơn. Còn cái cơm này thực ra là cơm tự sôi ăn nó cũng được, nhưng mà nó cũng không hợp ăn với cái lẩu này lắm. Tại vì cơm này nó cũng hơi cái chất gạo nó cũng hơi nhão nhão. Nhưng mà Ninh thì Ninh thích cái phần bên này hơn mọi người ạ. Gia vị rất là ok. Nhưng mà 84.000 một hộp này thì cũng có vẻ là hơi đắt. Mọi người ăn có thể gọi để thử xem thế nào. Còn Ninh nghĩ là sẽ có nhiều cái loại lẩu tự sôi nó ngon hơn mọi người ạ. Mà ngon quá. Ninh náo hết cả ruột lên mọi người ạ. Cái này thì lúc nãy Ninh đoán là cái da gì đấy, nhưng mà khi mà ăn thử ấy thì nó là lòng gà mọi người ạ. Cái phần lòng dài dài ấy. Chứ cái nồi này ngoài xúc xích ra thì không có cái phần thịt nhiều. Chính ra mua cái hộp này các bạn có thêm một chút thịt ở ngoài, các bạn thả vào ăn cũng ok. Vừa được một cái bữa ăn. Ninh nghĩ là cũng khá là no, nên mỗi tội là nó sẽ hơi cay thôi. Rồi, Ninh sẽ ăn nốt miếng này và bây giờ thì mình sẽ chuyển sang mì ramen đi. Ninh nghĩ là mì ramen sẽ có nhiều thứ để chúng ta nói hơn. Ướt hết cả người rồi mọi người ạ. Bây giờ thì mình sẽ chuyển sang phần thứ hai. Cái hộp này thì Ninh đang khá là háo hức. Tại vì trước thì lẩu tự sôi bấy rồi, nhưng mà đây là mì ramen, nó là một cái thể loại khác.
Nên là bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá nhá. Cái hộp này thì nó rất là nặng, 540 hay bao nhiêu ấy. Các bạn cầm cảm giác rất là đầm tay luôn. Đó, bây giờ thì Ninh sẽ bóc nó ra. Đây, thì phía trên của nó các bạn sẽ nhìn thấy cái hình một cái bát. Nó sẽ có bò này, trứng này, mì ở dưới, nấm, rong biển. Đó, mình sẽ thử bỏ ra xem nhé. Ramen. Mở nắp ra thì bên trong nó sẽ có một cái tờ giới thiệu và hướng dẫn sử dụng. Đây sẽ là một cái túi vắt mì này. Trong đây thì sẽ là các cái túi đồ ăn. Ui, nó sẽ là cái túi nước dùng luôn ý, chứ không phải là mình cho nước ở ngoài vào đâu. Nó là túi nước dùng ramen luôn nhá mọi người. Đây, cái túi như này. Ở đây chúng ta sẽ có nửa quả trứng này. Hình như đây là gói thịt mọi người ạ. Và đây sẽ có một cái túi rong biển khô. Trên cái khay này chúng ta sẽ cho đồ ăn và phía dưới. Ui, nó cho mình nước để cho nó tự sôi luôn mọi người. Nó sẽ là nước lọc luôn. Và cái gói tự sôi nó như thế này. Và ngoài ra thì người ta còn cho mình một cái túi đựng rác à? Đây là túi gì nhỉ mọi người? Túi đựng rác à mọi người? Thôi cũng được. Nói chung là bên này thì nó khá là gọi là chu đáo và nhiệt tình cũng như là cẩn thận. Nên là bây giờ thì mình sẽ thử chế biến cái nồi đấy nhé. Mình sẽ cắt cái mì này ra này. Chỗ mì này cũng nhiều phết đấy mọi người ạ. Tiếp theo chúng ta sẽ cho cái này. Mình nghĩ đây là cái túi thịt mọi người. Không nhầm. Đây, mình sẽ cho nó sang một cái cạnh như thế này. Trong đây thì có nước thịt luôn. Ui, thịt thật đấy, thịt thật đấy. Sau đó thì Ninh sẽ cho cái quả trứng này vào. Đấy, trình bày như trong hình luôn. Đây, cái bát của người ta sẽ như thế này mọi người ạ. Nhìn rất là xịn đúng không? Ninh nghĩ là nếu mà nó không độc hại thì rõ ràng là mình hoàn toàn có thể sử dụng được lại như cái này để có thể đựng thêm 1 đến 2 lần nữa rồi mình mới bỏ. Đó, bây giờ thì mình sẽ cho cái túi tự sôi này vào. Bạn nào học hóa có thể chia sẻ cho mình biết cái công thức hóa học hay cái gì đấy để nó có thể kết hợp được cái này với nhau. Chia sẻ vào phần comment cho mình biết nhá. Mình sẽ đổ cái này vào này. Các bạn thấy là mình sẽ có một khoảng thời gian nghỉ để cho nó sôi lên. Thì trong lúc đấy mình sẽ tranh thủ. Đó. Sau mình sẽ cắt cái túi nước này vào. Cái nước này màu nó xinh lắm mọi người ạ. Đấy. Ui, nấm ở trong đây luôn ạ. Rồi. Và việc tiếp theo của chúng ta đó chính là chờ đợi cái hộp mì này nó sôi trong vòng 15 đến 20 phút cho nó nở cái sợi mì ra. Cùng đợi với Ninh nhá. Ok, tầm khoảng 15 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ mở cái hộp này ra. Bây giờ mở ra thì chắc chắn là ở trên nó sẽ sôi sùng sục luôn đấy mọi người. Wow. Cái mùi có vẻ hấp dẫn đấy. Bây giờ thì mình sẽ cho cái gói rong biển khô này vào mọi người ạ. Rắc lên trên. Hấp dẫn chưa? Và bây giờ thì mình sẽ lấy muỗng và nĩa của người ta. Ui, bộ này xịn luôn. Đây là cái gì? Ui, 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 sợi, đỉnh không? Bộ diễn này đỉnh luôn. Đây các bạn nhìn này, đấy, như siêu nhân. Gao Ranger. Sợ quá, sợ quá. Bên này thì chúng ta sẽ có một cái thìa này. Đây là giấy ướt này. Đây là giấy khô này. Và một cái tăm này. Trời, bộ này quá đỉnh. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng thử ăn mì ramen tự sôi nhé. Trong đây sẽ có 3 miếng nấm. Đây là 1 miếng trứng, 4 miếng nấm, 1 miếng trứng. Khoảng tầm chỗ này khoảng 3 miếng bò. Đây. Các bạn cẩn thận những cái kẽ này nha. Nó vẫn còn đang bốc khói lên đấy. Cái sợi mì này cảm giác nó vẫn đang hơi khô, hơi cứng. Nhưng mà người ta hướng dẫn để 12-15 phút mình để rồi mà. Các bạn có thể để thêm cũng được bởi vì ở dưới nước nó vẫn sôi đấy. Cho thử miếng nước trước đi. Lạ ấy. Nó không thiên về mặn đâu. Nó hơi chua, ngọt. Kiểu nước hầm xương. Không biết có thật không. Theo như hướng dẫn là như vậy. Nhưng mà chua, ngọt. Nước này Ninh thích. Cái mì ramen này ngon mọi người ạ. Rồi, ăn thử một miếng mì. Cái sợi mì dai thật ra là Ninh nghĩ nó cũng không thể mềm hơn được đâu. Nhưng mà để lâu ấy thì nó ngấm được một chút nước này vào nên cảm giác là ăn cái sợi mì nó cũng khá là ok. Quan trọng là cái nước này ngon đấy mọi người ạ. Ngon. Hộp này ok đấy. Đây tôi thử nốt cho các bác xem cái miếng bò này nó như nào nha. Thịt này nó không bị quắt quá. Người ta có đóng gói mà nó không bị quắt quá. Được. Hộp mì này tôi duyệt các bác ạ.
Trứng này là trứng muối mọi người ạ, không phải trứng thường nên là nó hơi mặn mặn cái nhân ở trong. Được. Hôm nay trong hai loại này thì để mà so sánh loại nào ngon hơn thì nên nghĩ là cái ramen tự sôi này ngon hơn, và nên nghĩ là nếu mà các bạn muốn mua thử thì nên mua cái loại này. Link Ninh sẽ để ở phần description box nhé. Ninh vừa check cái giá này mọi người ạ, 150.000. Nó đắt hơn cả một cái nồi lẩu tự sôi ấy, nhưng mà ăn ngon, chỉ có là nó hơi đắt thôi, chứ còn ăn thử thì không phí đồng tiền đâu mọi người ạ. Với cả trong cái shop ấy thì cái này có mấy vị cơ, nhưng mà hôm Ninh mua thì nó chỉ có mỗi cái vị này thôi. Ăn cũng được, Ninh nghĩ là mấy cái vị khác cũng ngon, hình như có cả vị hải sản hay sao ấy. Ok, vậy là ngày hôm nay Ninh đã thử cho các bạn hai loại tự sôi, một là mì ramen và đây là cơm và lẩu 2 trong 1. Thì Ninh nghĩ các bạn nên gọi cái này. Đó, cái mì ramen này ngon. Mỗi tội giá nó là 150.000 khi mà mua trên các cái trang bán hàng mà Ninh để link. Còn đây thì sẽ là 84.000 bao nhiêu ấy, chưa tính các cái phí ship nha. Thì ăn cũng được thôi chứ không xuất sắc lắm so với những cái lẩu tự sôi mình đã từng review. Trong số sau các bạn muốn Ninh review những cái đồ ăn gì về Trung Quốc hay là những cái món ăn gì thật là ngon mà có thể gọi được về nhà thì đừng quên comment phần bình luận cho Ninh biết nhé. Còn bây giờ chắc đã đến lúc phải kết thúc clip ngày hôm nay rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi và đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh và follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating. Ok, bây giờ thì uống nốt nước lên rồi, bây giờ Ninh sẽ đi ăn cái gì đấy cho nó mát lại cái ruột, chứ cái lẩu tự sôi lúc nãy nóng quá.